Ngươi không có quyền lựa chọn. Làm đệ tử ta thì ta sẽ giết. Hừ, truyền nhân của anh hùng kiếm một đời tuyệt đối không quỳ trước loại bàng môn tà đạo các ngươi. He, tiểu tử ngông cuồng quá. Anh hùng kiếm là cây thá gì chứ? Chủ nhân ta chịu nhận ngươi là may lắm rồi. Được, trước giờ chưa ai dám cãi lời ta. Đã vậy ngươi phải chết. Sao hả? Tranh thủ lúc còn thở là suy nghĩ cho thật kỹ. Kẻo khi tắt thở thì tất cả cũng đã chấm dứt. Kiếm thần cô giãy giụa nhưng người này cước kình nặng như núi Thái Sơn. Kiếm thần bị ông ta đạp lên như con kiến. Không lâu sau kiếm thần bắt đầu hít thở khó khăn. Đáng sợ hơn là toàn thân rã rời vô lực. Cái chết cận kề, một nỗi sợ hãi tràn lên trong lòng của thiên thần. Chỗ đáng sợ của cái chết là có thể ăn mòn bản tính con người ta. Ha ha ha, không ai có thể đối diện với cái chết. Thí chủ, Bộ Kinh Vân sau khi lấy lại kiếm đã bỏ đi rồi. Không đúng, từ khi vào trong ấy tôi chẳng thấy huynh ấy đi ra lại. Kẻ xuất gia không biết nói dối, anh ta đích thực đã đi bằng lối hậu viên rồi. Bộ Kinh Vân, hôm nay ngươi đã sa vào thiên kiếp ngục thì đừng hòng thoát ra. Hòa thượng thối, thả ta ra. Nơi còn nhớ trăm mạng người ở Hiệp Vương Phủ chứ? Ông là người của Hiệp Vương Phủ. Môn chủ của Hiệp Vương Phủ là em ruột của ta. Người đoạt lấy băng phách, hủy hoại mộ phần tổ tiên, giết hết người trong phủ. Ta tuyệt đối không tha cho ngươi được. Thì ra ông cùng đã nghĩa xuất thân từ một mạch, chả trách miệng giả nhân giả nghĩa giống nhau. Hừ, ta tuổi xuất gia tịnh tu mấy mươi năm mới thành chủ trì. Tu hành cũng đạt tới cảnh giới trì thủy. Không ngờ sự xuất hiện của người lại hủy hoại tu vị cả đời của ta. Tên ác ma kia, người chết đi. Độ Không phẫn nộ chĩa mũi bàn tay đâm vào ngực Bộ Kinh Doanh. Độ Không ra tay không chút nương tình, vô cùng dữ dội. Bộ Kinh Vân vừa vung người thì bị kiềm chặt khớp vào, không những không thoát ra được mà còn đau đớn như bị ngũ mã phanh thây. Ha ha, chưa hết đâu rồi, ngươi sẽ phải nếm đủ. Hòa thượng thối. Hừ, thế lực còn lại không ít, các ngươi đừng mang cơm cho hắn ta nữa. Sư phụ, dù gì y cũng đã thắng vô danh. Nếu đối đãi như vậy e rằng có chỗ không phải. Các ngươi biết cái gì? Nhốt y trong thiên kiếp ngục, một là để tự hối lỗi, hai là ngăn không cho đi tiếp tục hại chúng sinh. Đây mới thật sự là ngã Phật tử bi. Các tăng đều thấy không thỏa đáng, nhưng Độ Không là trụ trì nên không dám cãi lại. Tuyệt thế hảo kiếm. Hả, là kẻ nào? Tuyển thế hảo kiếm cổ quái thật. Quả thật nặng vô cùng. Bộ Kinh Văn, năm đó ngươi nhiều lần tha cho ta. Này ta tới cứu xem như hết nợ nhau. Tuyết Ám Thiên. Tuyết Ám Thiên, năm đó Tuyết Ám Thiên khiêu chiến Bộ Kinh Vân nhiều lần mà vẫn thất bại, trong lúc nhục nhã đã đến Di Ẩn Tự và tịnh tu tại đây. Nhớ ơn năm xưa Bộ Kinh Vân đã nhiều lần nương tay, Tuyết Ám Thiên quyết định giải cứu. Tối nay trong chùa không canh phòng cẩn mật, người vòng qua khúc quanh rồi đi thẳng lên sẽ có lối thoát. Độ Không giờ ở đâu? Bộ Kinh Văn oan oan tương báo bao giờ mới dứt, thôi bỏ qua đi. Ánh mắt đáng sợ thật, phiền phức rồi. Hòa thượng thối. Bộ Kinh Vân. Trên đầu chọc thối tha, hôm nay ta phải giết được người. Mắt thấy hai người chết oan, Tuyết Ám Thiên cảm thấy tội lỗi. A-di-đà Phật, Phật và ma giới chỉ ngăn cách có một sợi tóc mà thôi. Dưới núi, trong căn nhà nơi Hùng Bá và Ư Nhược ẩn cư. Cha, tại sao sắc mặt cha xấu thế? Con ở lại đây đừng ra ngoài. 2 ngày nay cha cứ nhìn ra ngoài mãi. Cha có chuyện gì vậy? Khí trời bên ngoài trong xanh quang đãng, sao lại có gió to? Chỉ thấy thế gió không ngừng xoay quanh Hùng Bá, khiến một người đã mất võ công như ông ta chao đảo. Ta biết sớm muộn gì cũng có ngày hôm nay, nhưng ta có một yêu cầu. Ai là người đó chịu, Phong mong người đừng hại U Nhược. Phong đại ca. Nghe nói tới Nhiếp Phong, Thu Nhập cảm thấy phấn khởi. Nhưng bỗng nhớ lại cha mình và Nhiếp Phong có ân oán. Phong đại ca, cha muội giờ đã hối cải làm lại cuộc đời. Kẻ làm con như muội không thể trơ mắt ngồi nhìn. Nếu huynh muốn đối phó thì đối phó muội trước đi. Ngay lúc này gió bỗng từ từ dừng lại. 2 ngày trước vô tình phát hiện ra hai người, biết hai người thật sự đã sống cuộc sống quy ẩn. Nếu Hùng Bang chủ có thể quay đầu vào bờ thì thật là đáng mừng,
tôi sẽ không truy cứu nữa. Nhưng tuyệt đối đừng cho Sương sư huynh và Vân sư huynh phát hiện, họ sẽ không bỏ qua đâu. Phong đại ca, được huynh thấu hiểu thì tốt rồi. Chuyện gì vậy? Đừng qua đây. Bên trong bích diện các bỗng nghe đổ chuông liên hồi. Đây là tiếng chuông cảnh giới của Tử. Có chuyện khẩn cấp sao? Cùng với tiếng chuông mấy chục sư cầm côn ùa ra ngăn cản Bộ Kinh Vân truy sát Độ Không. Nhưng Bộ Kinh Vân sau khi lấy lại được Tuyệt Thế Hảo Kiếm thì cú như hổ mọc thêm cánh, ai mà địch lại. Tên Bộ Kinh Vân này lợi hại lắm, chúng ta cầm cự không nổi nữa rồi, mau đi mời Bất Hư sư thúc đến đây. Lúc này Bộ Kinh Vân người và kiếm như hòa vào thành một ngọn lửa đen. Độ Không liên tục thoái lui, như bị đuổi vào ngõ cụt. Độ Không không còn đường thoát chạy, buộc lòng giơ côn lên chống đỡ. Bộ Kinh Vân giơ kiếm lên chém thẳng xuống. Côn thế chẳng thể nào địch lại đường đi của Tuyệt Thế Hảo Kiếm, tức thì bị chém thành nhiều đoạn. Kiếm thế chưa dứt, cánh tay trái của Độ Không đã bị chém đứt. Mọi người mau bảo vệ trụ trì. Độ Không cũng không hổ danh là nội lực tinh thâm, đảo người lùi ra khá xa. Chính ngay lúc Độ Không vội vã thoái lui thì một bàn tay sắc như dao khoét tường xuyên qua người Độ Không. Trụ trì. Mắt thấy người này một chiêu đã kết liễu Độ Không, ra tay cực kỳ hiểm độc, Bộ Kinh Vân đứng sững sờ tại chỗ. Người này vừa xuất hiện đã giết Độ Không, các tăng sư lập tức bỏ Bộ Kinh Vân lao vào vây lấy y. Người này chính là người lúc nãy ép kiếm thần bái y làm sư phụ. Gương mặt y trông hung dữ đáng sợ, vốn có tên là Phá Quân. Phá Quân vốn là ngôi sao thứ 3 trong chòm sao Bắc Đầu. Tử vi nói rằng người mang sao này tính cách hung hăng ngang ngược, sức mạnh phi thường, người này đặt tên Phá Quân thì tính cách cũng như vậy. Ngươi là ai, sao lại đến đây giết người? Phá Quân chẳng nói chẳng rằng, kiếm rút nhanh như điện ra. Kiếm khí tung hoành đó là sát trước đoạt mạng của y. Trảm thảo lưu căn. Một loạt tiếng la thảm thiết vang lên. Bộ Kinh Vân tuy từng trải qua vô số cuộc chiến lớn nhỏ nhưng nhìn thấy chiêu này cũng không khỏi ớn lạnh. Kiếm tỏa khí hàng chói mắt đó là một thanh hung kiếm. Tham Lang Thiên Nhẫn đều là hung tinh. Hai thanh hung khí này đi cùng với Phá Quân thì càng hung ác hơn. Sau một chiêu mọi người vẫn đứng chờ ra, tựa như vẫn chưa biết mình đã chết. Chỉ một người còn sống, đây chính là điểm khác lạ của Trảm thảo liêu căn. Hòa thượng này nhìn thấy đồng môn đều tử nạn. Ông ta vô cùng hoảng hốt. Bộ Kinh Vân nhìn thấy đủ biết người này võ công vô cùng thâm hậu. Lúc này các thi thể mới ngã xuống người hòa thượng kia. Xin tha mạng. Một cảnh tượng hết sức kinh hoàng. Vị hòa thượng gào lên xin tha mạng. Phá Quân ngược lại nhìn thấy cảnh này thì trong lòng hả hê lắm. Chủ nhân, tại sao chiêu Trảm thảo liêu căn cứ phải giữ lại một mạng người? Ngu xuẩn, nếu không chừa một người sống sót thì ai đi truyền tụng thần uy chủ nhân? Nói đúng lắm, chỉ cần hai người học được chiêu này và hạ tên sống sót thì có thể thắng ta. Thật sao? Bộ Kinh Vân nghe nói ngươi giết người vô số nhưng đâu bằng ta đâu, ha ha. Bộ Kinh Vân không trả lời nhưng cảm thấy người này không có thiện ý nên tập trung phòng bị. Đồ Nhi, yêu Trảm thảo liêu căn vừa rồi con học được bao nhiêu? Đồ Nhi bất tài, chiêu khi nãy tinh diệu vô cùng và quá nhanh, Đồ Nhi chỉ học được một phần mà thôi. Bộ Kinh Vân bất ngờ vì người vừa nói chính là kiếm thần. Tốt một phần cũng là quá đủ rồi, chỉ cần con kết hợp với khẩu quyết ta truyền thì có thể đánh bại Bộ Kinh Vân. Tấn công đi. Tại sao kiếm thần bái người này làm thầy? Tại sao lại thay đổi nhanh đến vậy? Kiếm thần, đây là thanh kiếm hợp với cậu. Không ngờ họ đã tìm lại anh hùng kiếm cho mình. Rốt cuộc là ý gì? Chính khí trên mặt kiếm thần không còn và anh ta chẳng còn xứng đáng với anh hùng kiếm. Làm đồ đệ ta thì không thể bại, cuộc chiến này thì con nhất định phải thắng. Trong một đêm kiếm thần thay đổi đến bất ngờ, Bộ Kinh Vân chợt nghĩ phải chăng sự thay đổi đó là do mình và không khỏi day dứt. Anh tiếc cho vô danh. Chẳng nói tiếng nào Bộ Kinh Vân chạy vào bên trong điện. Chưa phân thắng bại, tuyệt đối không được chạy. Nói rồi Phá Quân tung người đuổi theo. Bộ Kinh Vân vung kiếm chặn lại nhưng sự thể khiến anh ta vô cùng kinh hãi. Bộ Kinh Vân liên tiếp trúng chiêu thổ huyết tại chỗ. Thanh này là Tuyệt Thế Hảo Kiếm sao? Xem ra cũng chỉ có vậy.
Phá Quân nói rồi tay bóp chặt, nội lực cao thâm đủ làm gãy nát Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Hế, chẳng khác gì sắt vụn, vậy mà dám xưng là Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Người này tay không mà có thể hủy hoại Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Bộ Kinh Vân kinh hãi vô cùng. Trả lại cho ngươi. Chính lúc này Bộ Kinh Vân là một chuyện không ai ngờ tới. Cường địch trước mặt, Bộ Kinh Vân bỗng quay người bỏ chạy. Phải chăng anh thấy địch quá mạnh mà không dám ứng chiến? Xin tha mạng. Người sống còn khổ hơn chết, thôi thì để ta đưa đi một đoạn. Kiếm Thần sợ chuyện mình bái người khác làm thầy bị bại lộ nên phải giết người diệt khẩu, trong số đó có cả Bộ Kinh Vân. Sư thúc không hay rồi. U Nhược đừng qua đây. Nhiếp Phong có chuyện không ổn, mau lui ra. Nhiếp Phong đột nhiên hai mắt trợn lên, thú tính bộc phát. Tiếp đó níu chặt U Nhược rồi lại cầm đao bổ xuống. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, một vật thể từ trong lùm cây nhảy bổ ra. Hỏa Hủy Lân. Nhưng cha con Hùng Bá chưa từng gặp con dị thú này nên kinh hãi vô cùng. Hỏa Hủy Lân đâm sầm vào Nhiếp Phong đang điên cuồng, cứu U Nhược một mạng. Hai vị đừng sợ, con Hỏa Kỳ Lân này không hại người đâu. Nhưng nó làm Phong đại ca ngất xỉu, nó không làm hại huynh ấy chứ. Yên tâm đi, nó và huynh ấy là bạn tốt của nhau, nó không làm hại huynh ấy đâu. Phải rồi, Sở Sở, tại sao cô lại đến nơi này? Tôi cùng Vân đại ca ở lại bên trong tự nhưng huynh ấy đột nhiên biến mất nên tôi đi tìm khắp nơi. Bộ Kinh Vân, nó ở gần đây sao? Hỏa Kỳ Lân may mà có mi kịp thời ngăn chặn, nếu không ta đã giết lầm người tốt cắn rứt cả đời rồi. Nhiếp Phong từ sau khi phục vào huyết bồ đề tuy có thể biến máu cuồng điên thành sức mạnh, nhưng sức mạnh càng cao tâm của anh càng khó khống chế. Từ sau khi chào biệt với Bộ Kinh Vân, Nhiếp Phong vốn cùng Tần Sương đi tìm tung tích Hùng Bá. Một ngày nọ khi cả hai người vào một nhà khách nghỉ ngơi, Nhiếp Phong không biết vì sao đại phát cuồng tính. Anh ta rút đao định giết đám người trong nhà khách, may mà có Tần Sương ngăn cản. Anh ta bỏ chạy vì sợ làm hại người vô tội. Từ sau chuyện này Nhiếp Phong và Hỏa Kỳ Lân lang bạc giang hồ. Ngày nào chưa tìm được cách giải trừ máu điên, anh ta chưa dám tiếp xúc với người. Hỏa Kỳ Lân, gần đây trong người ta có sự thay đổi khác thường, không biết phải làm sao. Hỏa Kỳ Lân đưa mắt nhìn anh ta tựa như hiểu được. Ta cảm giác máu điên càng ngày càng chảy mạnh trong người ta, nếu tiếp tục e rằng sẽ trở thành như sư tổ và phụ thân ta. Thật sự nếu trở thành sát nhân của ma gây họa nhân gian, ta đây thà chết cho xong. Nhiếp Phong đang lúc kích động, Hỏa Kỳ Lân bỗng húc người vào vách động. Vách động bị húc vào, cát đá ào ào rơi xuống. Được, biết động này lại có thể cản ta giết hại người ngoài. Hỏa Lân, nếu không tìm ra cách cứu giải, ta và mi sẽ ở trong này mãi mãi. Trong hang động tối om chỉ có Nhiếp Phong và Hỏa Kỳ Lân, người và thú tựa như hiểu nhau vì cả hai cùng chảy chung dòng máu. Máu đã chảy khắp nơi trong di ẩn tử. Sư huynh. Bất Hư vừa nghe thông báo đã lập tức chạy ra ngoài. Đáng tiếc lúc này đã quá muộn. Bất Hư sư thúc người xem. Chỉ thấy trên mái có vô số đầu người. Bộ Kinh Vân này ra tay độc ác quá. Bộ Kinh Vân người chạy đi đâu rồi? Bất Hư công lực thâm hậu, trường đập xuống thân hình lập tức phóng lên cao mấy trượng. Mà ở nơi nào? Nội lực phát tán tức thì làm các hạt châu bay ra khắp nơi. Trong chốc lát vô số hạt châu rơi xuống. Duy chỉ có một hạt bay thẳng về phía tây. Phía ấy ở xa xa có một đạo khí đen đang âm ỉ bốc lên. Hắn đang ở phía tây. Bộ Kinh Vân, ngươi tàn sát người của di ẩn tự, ta không thể bỏ qua cho ngươi. Để ta thế thiên hành đạo. Trở lại chuyện Tuyệt Thế Hảo Kiếm bị phá hủy, Bộ Kinh Vân chạy vào trong điện. Tuyệt Thế Hảo Kiếm đâu dễ gãy như vậy, chắc là giả. Nhưng vào bên trong đường trước sau gì vẫn không thấy kiếm. Đang lúc chần chừ thì Phá Quân đã đuổi theo kịp. Phá Quân vô cùng lợi hại, Bộ Kinh Vân không muốn đối đầu bèn cất bước bỏ đi. Bộ Kinh Vân, người đi đâu cũng không thoát khỏi lòng bàn tay của ta đâu. Phá Quân vừa hét vừa như Thái Sơn áp xuống khí kình làm cây cầu đá đổ sầm xuống. Bộ Kinh Vân chẳng còn đường để tiến. Tiểu tử, xem ra ngươi cũng là kỳ tài võ lâm, có muốn theo ta không? Bộ Kinh Vân thân hình vừa rơi xuống đã thấy một chiếc nón trúc kèm theo mãnh lực bay tới.
Không hoang mang, Bộ Kinh Vân vội vận hỏa kình lên Kỳ Lân Tý đốt cháy nón tại chỗ. Nhưng mà lúc này Phá Quân đã thừa thế của nón trúc lao tới. Chỉ thấy ngũ trảo vươn ra, đầu ngón tay đều tím bằng, đó là nội công độc môn của Phá Quân. Thế tới nhanh như điện, Bộ Kinh Vân không còn đường để né tránh. Được, để xem ngươi cứng đến đâu. Trảo lực của Phá Quân mạnh hiểm vô cùng, Bộ Kinh Vân sau khi trúng chiêu bay vút đi như diều đứt dây. Định thần nhìn lại chỉ thấy trước ngực bị khoét 5 lỗ sâu. 5 đạo khí tím từ đó bốc ra, còn cảm thấy một luồng hàn khí từ vết thương xâm nhập vào người. Tên này trước thu kiếm thần sao lại muốn thu nhận ta, cuồng điên quái đản, rốt cuộc có ý gì? Bộ Kinh Vân đương nhiên không ưng thuận, tức thời nhảy phóng lên. Không sợ chết có cốt khí. Người còn quật cường hơn cả kiếm thần, ta thích ngươi ở tính cách này. Bộ Kinh Vân, ngươi đã trúng hình hung căng khí của ta, nếu trong 1 tháng mà không được ta dùng nội lực đẩy ra thì chết chắc. Chỉ cần bái ta làm sư phụ thì ta miễn tội chết. Thế này đi, người bái ta làm sư phụ, ta sẽ đưa ngươi đi gặp cửu nhân của ngươi. Thấy Phá Quân biết rõ tâm tư của mình như vậy, Bộ Kinh Vân không khỏi kinh ngạc. Ý người nói là Hùng bá. Đúng vậy, y đã giết hết người của Hoắc gia và bày kế chia rẽ 3 sư huynh đệ ngươi. Ta biết ngươi muốn tìm giết y. Hùng bá. Không sai, nếu không giết hắn ta chết không nhắm mắt. Bộ Kinh Vân, ngươi suy nghĩ rồi chứ? Kiếm thần, chủ nhân dặn cậu đừng qua đó. Chủ nhân có việc khác nhờ cậu làm. Ồ, không biết sư phụ muốn tôi đi làm chuyện gì vậy? Đừng vội, cậu là đồ đệ mới của chủ nhân. Chủ nhân là muốn tạo cơ hội cho cậu phát huy, cậu nên cố sức lấy lòng ông ấy. Không sai, nếu cậu có thể khiến chủ nhân tín nhiệm, ông ấy nhất định đem tuyệt nghệ cả đời truyền cho cậu. Lúc đó Vô Danh cũng phải nể cậu. Nhắc đến Vô Danh, kiếm thần lạnh người. Nếu chuyện này để Vô Danh biết được, hậu quả sẽ khó lường. Quay trở lại chuyện Hùng bá. Sở Sở trông cô mệt mỏi quá rồi, chi bằng vào trong ngủ một đêm rồi hẵng nói. Sở Sở mấy ngày nay vì lo lắng về cuộc chiến của Bộ Kinh Vân và Vô Danh đã quá mệt mỏi, nên quyết định ở lại. U Nhược thu xếp cho Sở Sở xong mới bước ra ngoài. Cha, thời gian không còn sớm nữa, để con làm cơm vậy. U Nhược, từ nhỏ con đã sống trong nhung lụa, giờ để con khổ sở như vậy. Cha thật xót xa. Cha, chỉ cần có thể cùng cha sớm chiều nương tựa như thế này thì dù có khó khăn thế nào con cũng không sợ. Con cảm thấy sống ở đây còn vui hơn trước kia. Tuy là nói như vậy nhưng Bộ Kinh Vân dường như ở cách đây không xa nên không nên ở lâu. Con biết rồi, vậy cha con mình sáng mai thu xếp rời khỏi đây. Không cần đi nữa đâu. Lần theo hướng phát ra giọng nói thì thấy một bóng người. Người này trên mặt đằng đằng sát khí, lăm lăm bước ra, đó chính là Bộ Kinh Vân. Lúc này thanh tham lang của Phá Quân từ trên không rơi xuống. Giết kẻ một thời kiêu hùng phải dùng kiếm hung nhất, kiếm này ta cho ngươi mượn. Bộ Kinh Vân vừa cầm lấy tham lang, một luồng sát khí công vào tâm anh ta, kiếm này quả nhiên là hung ác. Vân đại ca, cha muội võ công đã tận phế, khó lòng làm lại chuyện ác, hơn nữa ông ấy đã quyết tâm hối cải rồi, xin hãy tha cho ông ấy. Chuyện đã như vậy không cần phải cầu xin người ta nữa U Nhược à. Thực ra Hùng bá luôn lo lắng Bộ Kinh Vân tới tìm, nhưng giờ đây người đã xuất hiện thì chỉ còn biết đối mặt. Ai làm nấy chịu, chỉ mong ngươi đừng làm hại con của ta. Ngươi yên tâm, Bộ Kinh Vân ta tuyệt đối ân oán phân minh. Ngay lúc này một vỏ kiếm phóng ra, đẩy Nhược lao về phía trước. Hả? Vỏ kiếm của anh hùng kiếm vừa trúng vào lưng U Nhược khiến cô ta ngã về phía trước. Tham lang đâm xuyên người cô ta, Hùng bá lặng người đau xót. U Nhược, vỏ kiếm văng ra trở lại trong bụi cây. Bộ Kinh Vân thất kinh vội rút kiếm lại. Vân đại ca, nếu muội gặp bất trắc mong có thể thay cha già đền mạng. U Nhược hơi cử động, vết thương bị kéo toạc ra, máu tuôn chảy, đây chính là sự lợi hại của tham lang. Nhìn thấy U Nhược đau đớn rên rỉ, Bộ Kinh Vân bỗng cảm thấy day dứt. Không lâu sau U Nhược tắt thở, Hùng bá ôm chặt con, nước mắt đầm đìa, có ai ngờ rằng ông ta lại lâm vào tình cảnh này. Kẻ đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Bộ Kinh Vân, giờ đây ta chẳng còn gì,
người có bản lĩnh thì giết luôn ta đi. Trước mặt là hung thủ tận diệt nhà họ Hoắc, nhưng đã không còn vẻ kiêu hùng ngày trước. Giờ đây con gái ông ta đã chết, ông ta sống không bằng chết, giết hay không giết chẳng có gì khác nhau nữa. Bộ Kinh Vân tỏ ra do dự, lúc nào anh ta cũng mơ tưởng cảm giác thỏa mãn khi trả được thù, nhưng giờ đây cảm xúc lại hỗn loạn. Chỉ cần đâm một nhát là mọi việc kết thúc, nhưng sao kiếm này lại khó đến như vậy? Một hồi sau anh ta bỏ kiếm xuống. Trước mặt không còn là Hùng Bá anh ta muốn giết nữa, thù hận ngay lúc đó cũng đã không còn. Ta không cần người khác thương hại, muốn giết thì cứ giết đi. Đang lúc Bộ Kinh Vân suy tư, Hùng Bá bỗng hét lên một tiếng rồi lao người vào Tham Lang. Lưỡi kiếm đâm xuyên qua ngực ông ta. Nhân quả báo ứng, Hùng Bá cuối cùng cũng chết trong tay Bộ Kinh Vân, nếu như là trước kia thì không nói gì. Nhưng lúc này Bộ Kinh Vân cả một chút thỏa mãn vì trả được thù cũng không có. Anh ta nhìn thấy kết cục này của kẻ một thời kiêu hùng mà lòng cảm thấy oan oan tương báo đáng sợ đến chừng nào. Tham Lang kiếm tựa như đang cười ngạo nghễ, thanh kiếm này đã diệt tuyệt cả nhà Hùng Bá. Bộ Kinh Vân trong lòng pháp lạnh lập tức ném thanh hung kiếm đi. Chính ngay lúc này một bóng người từ xa lao như bay tới, người đó chính là Bất Hư. Bộ Kinh Vân, Hùng Bá đã lập chí tu thân thoái ẩn, tại sao ngươi chẳng chịu bỏ qua cho hai cha con họ? Bất Hư tức giận chất vấn, Bộ Kinh Vân chưa biết trả lời thế nào. Bất Hư đã tới, nếu để ông ta biết chuyện mình nhận Phá Quân làm thầy thì phiền phức lắm. Chuyện này không thể để sư phụ biết. Kiếm Thần nghĩ rồi lập tức trôi ra từ bụi cây. Không sai, cha con Hùng Bá đã chẳng còn sức phản kháng, vậy mà hắn vẫn đang tâm hạ độc thủ, thật đáng giận thay. Sư phụ ta từng hứa bảo vệ cho họ, hôm nay ngươi giết họ thì phải đền mạng. Cái chết của U Nhược là do vỏ kiếm của anh hùng kiếm gây ra, vậy mà Kiếm Thần phủi tay thoái thác. Bộ Kinh Vân nghe vậy thì nổi giận. Cái gì, ngươi? Đang định biện bạch thì Kiếm Thần lại lao tới. Bộ Kinh Vân buộc lòng giơ chưởng ra đỡ. Kiếm Thần, thứ cặn bã này để cho bần tăng dọn dẹp. Trong tiếng thép phẫn nộ Bất Hư hùng hổ lao tới, Kiếm Thần lách người ra mặc cho hai người tương tàn. Bất Hư thế tới qua mãnh, Bộ Kinh Vân vội sử ra Bài Vân chưởng đánh giạt hai tay Bất Hư ra. Bất Hư há phải hạ tầm thường, hai bàn tay gạt xuống ức chế thế tới. Đồng thời tuyệt học nhân quả truyền nghiệp quyết của Bất Hư lập tức chuyển hóa nhu kình từ trong lòng trường ảo ạt tống ra. Nhân quả truyền nghiệp quyết vốn chia ra hai môn, tiểu truyền nghiệp quyết có thể hóa kình lực của đối phương ra thành hư không. Đại truyền nghiệp thì truyền kình lực đó trả về phía Sử gia. Bộ Kinh Vân bị đại truyền nghiệp đánh trúng, nội tình quay trở lại tấn công cơ thể, khiến anh ta tức thời văng ra. Nhân quả tuần hoàn tất có báo ứng. Lợi hại, không hổ danh là tuyệt học Phật môn. Tên đầu chọc này là bằng hữu của Vô Danh, e rằng sẽ làm hỏng đại sự của mình. Muốn trừ khử Vô Danh phải trừ khử bằng hữu của y, người này không giết không được. Hả? Trong nhà có người. Kiếm Thần phá cửa đi vào chỉ thấy trong nhà không một bóng người. Sở cô nương không ngờ lại gặp cô ở đây. Sở thấy kiếm thằng trước mặt thì bàng hoàng dừng bước. Thì ra khi nãy trong nhà cô ta đã nhìn thấy mọi hành vi của Kiếm Thần nên lập tức quay người bỏ chạy. Sở tại sao vừa gặp tôi lại bỏ chạy? Tại sao hại U Nhược, lại còn vu oan cho Vân đại ca, tôi không ngờ huynh lại hèn như vậy. Tất cả mọi việc Kiếm Thần làm đều là vì ái mộ Sở, giờ đây càng làm càng lún sâu vậy mà còn bị cô ta tát cho một cái. Trong lòng đau như cắt, không kiềm được tức giận. Trong lúc phẫn nộ anh ta đánh trả lại. Cái tát quá mạnh, Sở lập tức ngất đi tức thì. Đồng thời Kiếm Thần bị đột kích từ phía sau. Chỉ cần làm theo lời chủ nhân dặn thì tên tiểu sử này càng lún sâu vào bùn. Tới lúc đó nó sẽ không quay đầu được nữa. Kiếm Thần hôn mê một hồi thì tỉnh lại. Bất ngờ thấy xiêm y của Sở treo ở một bên. Cổ họng tựa như có lửa đốt, khát nước vô cùng. Định thần nhìn lại chỉ thấy Sở đang nằm hôn mê lõa thể bên cạnh mình thì thất kinh. Kiếm Thần cậu đã uống thất tình dục đan của bọn ta, bây giờ trong lòng cảm thấy thế nào? Cô nương này có thể giải quyết cơn khát của cậu chưa hả?
Tại sao ta có thể làm ra hành vi hạ lưu đó, ta không thể làm vậy. Nhưng cô ta đã nhìn thấy tất cả chuyện cậu làm, nếu muốn cô ta giữ bí mật thì chỉ có hai cách. Một là biến cô ta thành người của cậu, hai là dứt khoát giết cô ta diệt khẩu, cậu phải chọn một trong hai. To be continued.